Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ nấu chè bánh canh nha. Một món chè dân dã nè. Hai loại luôn, bánh canh ngọt và bánh canh tôm. Vừa ngọt vừa mặn thì các bạn thích ăn món chè nào thì có thể nấu cho gia đình thưởng thức. Dễ dàng, sợi bánh canh thì dai và có độ trong. Thì mời các bạn cùng xem video để biết cách làm cùng với mình nha. Dùng đây là 250g bột gạo, có loại hạt thì các bạn dùng, còn không có thì dùng loại mịn. 150g bột năng. Rồi tiếp theo mình có là 1 muỗng cà phê muối. Bột gạo mình dùng cái loại này nè, các bạn dùng loại mịn thì dùng loại nào cũng được. Rồi bây giờ mình sẽ cho hết 250g bột gạo vô trong cái thau. Tiếp theo thì bột năng. Hai loại này mình dùng 400g ha, dặn thêm chút muối cho nó ngon. Trộn đều hai loại bột với muối. Rồi bây giờ mình sẽ đi lấy nước mình cho vô. Thì lượng nước mình dùng là nửa lít nước lọc bình thường với 400g bột. Các bạn sẽ trộn đều lên để cho bột nó tan kỹ. Bột gạo mà cái loại hạt vậy nè, các bạn làm lên á thì nó là cái dạng bột gạo lọc á, ăn nó sẽ ngon hơn là cái loại bột gạo mịn. Trộn cho đều xong rồi mình sẽ gây nó lại để nó đừng có bị lợn cợn á. Gây và mình lấy hết cái phần bột đặc ở bên trên cái gây luôn nha. Các bạn làm vậy á, thì những cái tạp chất dơ đồ á nó sẽ được loại bỏ đi. Ở trên đây cũng có bụi bặm nè. Rồi xong rồi mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn để khi mình khuấy bột nó mịn hơn. Các bạn sẽ khuấy đều rồi mình để 15 cho đến 30 phút cho bột nó nở ra. Trong thời gian đó thì mình chuẩn bị nửa chén đường thốt nốt. Mình đã cắt nhỏ nhỏ ra cho nó dễ tan á. Mình có tiếp là lá dứa và 1 nhánh gừng để nấu nước đường, chút xíu muối nữa ha. Phần bánh canh mặn thì mình có tôm hay là tép, ở đây mình dùng 200g. Chút nữa mình sẽ lột vỏ ra. 100g thịt nạc xay. Hành và tỏi băm thì mình dùng vài tép. Phần tôm hay là tép các bạn bóc sạch vỏ xong rồi cái mình rửa sạch để cho nó ráo nước. Mình sẽ đạp dập ra. Băm cho nhuyễn lại để chút mình cho vào trong nồi chè nó ngon. Quay trở lại bột thì mình để được 15 phút. Bây giờ các bạn sẽ bắt lên bếp, mình sẽ khuấy đều với lửa nhỏ. Bước khuấy này giúp cho bột lấy trùng. Khi mà bột mà mình nhồi á, nó sẽ dai và dẻo hơn. Rồi bây giờ mình thấy nó hơi đặc đặc rồi nè. Các bạn cũng khuấy đều ha. Chảo nóng á. Mình khuấy đến khi nào mà thấy nó không còn bột ướt nữa, nó khô hẳn luôn á. Như vậy là được rồi nè. Bột nó khô hẳn rồi. Tắt bếp luôn. Mình sẽ cho lên đây một ít bột năng để làm bột áo. Rồi cho khói bột ra. Bột vẫn còn rất là nóng. Trong lúc mà bột còn ấm ấm vậy nè, các bạn nhanh tay mình nhồi cho nó dễ mịn ha. Nhồi sơ qua cho nó nguội bớt rồi các bạn hãy nhồi cho nó kỹ lại. Mình nhồi đến khi nào mà mình thấy nó dẻo và nó dai vậy nè, nó không còn đứt khúc và cái khói bột nó mịn da. Càng nhồi thì bánh canh càng dai ngon và nó trong nữa. Chia ra làm 3 phần đi để mình cán cho nó dễ. Cán ra cho nó mỏng, mình sẽ làm bánh canh xắt tay. Còn nếu mà các bạn không có làm bánh canh xắt tay kiểu này á, thì có thể cho vào khuôn ép ra. Mình xắt thì phủ thêm bột năng, nó dai ngon hơn. Xắt xong hết rồi nè. Mình được tổng cộng bao nhiêu đây bánh canh? Cũng nhiều lắm. Những cái sợi đều nhau. Bắt một nồi nước sôi. Các bạn sẽ thả những cái sợi bánh canh vô, mình cho nó gãi ra cho nó đều, nó không có bị dính chùm á. Luộc hết một lần hoặc là các bạn có thể cho vào ngăn đông, mình để dành khi nào ăn thì đem ra luộc cũng được. Khuấy sơn cái nha, cho nó gã ra. Luộc cho sợi bánh canh của mình nó trong lại vậy là được rồi nè. Cũng không cần phải luộc lâu quá. Vớt lên các bạn cho vào cái thau nước để rửa cái phần bột thừa và giúp cho cái sợi bánh canh không có bị dính á. Mình cho hết vào trong thau luôn. Các bạn rửa vậy á, thì cái sợi bánh canh nó cũng không có bị hôi bột nữa, ăn nó thơm hơn.
Cho hết vô trong thau nước, xong rồi các bạn sẽ để đây nha, mình ngâm chút xíu hả, vớt lên, khi nào nấu á mình hả vớt lên. Nấu chè bánh canh ngọt trước ha, mình cho vào đây là nửa lít nước cốt dừa. Thích béo nhiều thì các bạn dùng nước cốt đậm. Cho đường thốt nốt vô luôn, phần muối. Khuấy đều lên cho đường và muối nó tan, phần nước cốt này nó sẽ sôi lên. Rồi các bạn cho gừng và lá dứa vô. Nấu chè này thì phải có gừng nó mới thơm nước đường. Vớt cái phần bánh canh lên ha, mình để cho nó ráo nước rồi cái mình cho vào nồi chè. Khi mà đường nó tan thì các bạn hãy cho bánh canh vô. Mình sẽ chia ra hai phần nha, bánh canh ngọt thì mình nấu ít hơn bánh canh mặn. Rồi khuấy đều lên nữa và mình để đây mình nấu cho nó sôi bùng lên. Nồi chè sôi lên thì đường nó ngấm vô trong cái bánh canh thì nó được rồi. Tiếp theo thì mình sẽ cho tỏi và hành vô mình phi thơm để mình nấu chè bánh canh tôm. Tỏi hành đã vàng thơm thì các bạn sẽ lấy thịt cho vô. Rồi mình lấy tép băm mình cho vô luôn. Xào cho nó đều lên, để lửa lớn ha, để cho thịt là tép nó săn. Mình cho vào đây 1 lít nước cốt dừa lõm. Các bạn cho vào 1 muỗng canh dầu điều, có màu đẹp, không có thì khỏi cho nha, bỏ qua. Khuấy đều lên, cho nước cốt nó sôi bùng lên. Rồi các bạn sẽ vớt bánh canh mình cho vô ha. Mình cho vô hết luôn cái phần bánh canh còn lại. Nấu cho sôi lên nữa rồi cái mình nêm gia vị vô. Mình sẽ nêm vào đây muối, đường, hạt nêm. Khuấy đều lên. Thì gia vị này các bạn sẽ điều chỉnh tùy theo cái nước cốt dừa nhiều hay ít, với cái bánh canh nhiều hay ít nữa. Cuối cùng là nước mắm ngon mình cho vào, giúp cho cái chè nó hoàn hảo hơn, nó sẽ có cái độ thơm ngon và đậm đà. Nấu cho nó sôi nữa, ngấm gia vị nữa. Cuối cùng là mình cho vào thêm 300ml nước cốt dừa đặc nữa, hay là nước cốt nhất á. Cho vào sau thì nó béo hơn, và cho thêm hành lá. Khi nào ăn các bạn hãy cho thêm tiêu nha. Vậy là bánh canh đã chín rồi đó. Cho nó sôi trở lại nữa là được. Rồi các bạn tắt bếp. Nồi chè bánh canh ngọt của mình nè. Bây giờ sẽ múc ra chén. Nếu mà các bạn thích cái độ béo nhiều á, có thể thắng thêm nước cốt dừa mình chan lên. Còn không thì vậy cũng ngon. Còn cái bánh canh tôm này thì nó hơi đặc hơn, tại vì mình cho nước cốt dừa ít. Mình sẽ cho thêm sữa tươi, không đường, đậu phộng rang. Bánh canh mặn thì cho thêm tiêu xay. Vậy là mình đã hoàn thành xong 2 món chè. Chỉ một chút thời gian thôi à. Chè rất là ngon, sợi bánh canh thì trong và dai, không có bị bở. Làm không có cần khuôn luôn. Mời các bạn cùng thưởng thức nha. Rất là đậm đà. Béo nước cốt dừa thì mình ăn nó sẽ ngon. Cái sợi bánh canh rất là dai luôn, dai dai mềm mềm, hòa cùng với cái mùi thơm của thịt và tôm. Rất là hấp dẫn và đậm đà. Bánh canh ngọt thì nó ngọt hơn và nó đậm đà hơn so với bánh canh mặn. Và nếu thích loại nào thì các bạn có thể tùy chọn. Đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này nha. Vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, chia sẻ video ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại những video tiếp theo.